Nhìn tình trạng tóc có thể biết được một số bệnh lý ở người. Thứ nhất, tóc khô xơ. Tóc của một người bị khô xơ nhiều khả năng là do mái tóc phải thường xuyên chịu nhiệt quá cao, như đi đầu trần ngoài nắng, hay sấy nóng, hay uống dũi nhuộm quá nhiều mà không được lưu ý dưỡng ẩm đầy đủ. Điều này sẽ gây ra tình trạng tóc giòn, khô xơ, dễ gãy. Ngoài ra, cũng có thể là do cơ thể đang mất cân bằng hormone, thiếu hụt chất dinh dưỡng, thiếu nước. Những người thường xuyên ăn những loại thức ăn nhanh thì mái tóc cũng sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều. Yếu tố cực kỳ quan trọng để giữ cho mái tóc khỏe đẹp đó chính là chế độ dinh dưỡng hợp lý. Một khi thấy tóc bị mất đi độ bóng, chẻ ngọn, dễ gãy thì cần nên xem lại chế độ ăn uống của mình. Nên tăng cường các loại trái cây, rau củ quả nhiều màu sắc. Thứ hai, tóc rụng nhiều. Tóc rụng khoảng 80 đến 100 sợi một ngày là điều bình thường. Nếu tóc rụng nhiều hơn thì cần phải lưu ý tìm hiểu lý do. Có thể bạn đang bị stress nặng, hay do ốm đau, hay mang thai, hay đang bị trầm cảm. Ngoài ra, rụng tóc nhiều cũng là một dấu hiệu cảnh báo tình trạng thiếu sắt trong cơ thể, hoặc cũng có thể là dấu hiệu của một số bệnh nguy hiểm như hội chứng buồng trứng đa nang, suy giảm tuyến giáp, do sự tăng giảm thất thường của các hormone trong cơ thể. Lúc này, cần nên hạn chế việc dũi, nhuộm, uốn tại các salon tóc, đồng thời nên bổ sung nhiều rau lá xanh, các loại thực phẩm giàu sắt, giàu vitamin C. Nếu không thấy có sự cải thiện, thì chúng ta nên đi khám bác sĩ để biết rõ về tình trạng sức khỏe của mình. Thứ ba, tóc thưa mỏng. Tóc thưa mỏng là tóc ít, yếu và không có độ phồng. Những người có tóc thưa mỏng thì các sợi tóc của họ thường rất mảnh, nên thường hay gọi là tóc tơ. Trên thực tế thì tóc mỏng, mảnh quá mức sẽ kèm theo dấu hiệu tóc yếu. Điều này dễ khiến cho tóc bị gãy rụng và mái tóc sẽ ngày một mỏng hơn, thưa hơn. Nguyên nhân khiến tóc thưa thường rất đa dạng. Nếu bị thưa tóc bẩm sinh thì không có gì đáng lo. Nhưng tóc thưa cũng có thể do cơ thể đang thiếu một số chất dinh dưỡng cần thiết, hoặc do nội tiết tố thay đổi, có sự rối loạn nội tiết trong cơ thể. Một lý do nữa khiến mái tóc ngày một thưa hơn, mỏng hơn, đó chính là chứng rụng tóc bệnh lý. Lúc này, số lượng các sợi tóc bị mất đi mỗi ngày sẽ nhiều hơn lượng tóc mới mọc lên. Nguyên nhân có thể là do chăm sóc tóc không đúng cách, hay các bệnh lý như viêm da tiết bã ở đầu, nấm da đầu, hoặc cũng có thể là do đang bị ảnh hưởng bởi các vấn đề về tuyến giáp. Thứ tư, tóc bạc sớm. Thông thường thì con người sẽ có tóc bạc ở độ tuổi từ 45 trở đi. Đây được xem là một quá trình lão hóa tự nhiên, không thể nào tránh khỏi. Nhưng cũng có một số trường hợp tóc bạc sẽ xuất hiện ở những người còn rất trẻ, ở độ tuổi từ 20 đến 30. Đây là tình trạng tóc bạc sớm. Tóc bạc sớm có thể do di truyền, hoặc hàm lượng melanin được sản sinh ra quá ít, hoặc cũng có thể là do các chức năng của albumin bị rối loạn, làm cho tóc đổi thành màu bạc. Thường xuyên bị stress cũng sẽ kích thích hệ thần kinh giao cảm, làm cho các melanin di chuyển ra khỏi nang lông và làm cho tóc bị bạc màu nhanh hơn. Ngoài ra, vấn đề tóc bị bạc sớm còn có thể bắt nguồn từ một số bệnh lý như rối loạn tuyến yên,
rối loạn tuyến giáp, bị bạch biến hoặc những người bị chứng thiếu máu mãn tính. Thứ năm, tóc ngứa hay tóc sâu. Đây là những sợi tóc có hình dạng xoăn, cứng và dày hơn hẳn so với sợi tóc khỏe mạnh bình thường, nên rất dễ phát hiện. Ở một số người, loại tóc này không mọc dài ra mà sớm chuyển sang màu bạc, có thể bạc toàn bộ hoặc bạc nửa sợi. Điều đáng ngại là chúng khiến chân tóc ngứa ngáy và bức bối vô cùng, nhất là vào những ngày trời nóng bức, da đầu tiết nhiều mồ hôi. Cho nên mặc dù tóc sâu chỉ có một vài sợi, nhiều người vẫn muốn tìm kiếm để nhổ bỏ ngay lập tức. Tóc sâu là dấu hiệu cảnh báo sự bất thường trong quá trình sinh trưởng và phát triển của sợi tóc, có thể là do rối loạn thần kinh nội tiết, hoặc cũng có thể là do hóa chất làm tóc. Những người thường xuyên thực hiện các biện pháp thẩm mỹ mái tóc thì trước mắt sẽ làm cho mái tóc dễ bị khô, xơ, chẻ ngọn, và về lâu dài thì các độc tố trong hóa chất sẽ ngấm sâu vào chân tóc, làm teo nang tóc và đột biến tế bào mầm tóc, sinh ra sợi tóc dị dạng, xoăn, dày và cứng hơn bình thường mà chúng ta hay gọi là tóc sâu. Các chuyên gia da liễu khuyên không nên nhổ tóc sâu, tóc ngứa, dù chúng gây ngứa ngáy khó chịu và mất thẩm mỹ, bởi những lý do như sau. Thứ nhất, dễ bị viêm chân tóc. Lỗ hổng để lại trên da đầu sau khi nhổ tóc sâu sẽ dễ bị vi khuẩn và nấm xâm nhập, gây ra tình trạng viêm, làm bưng bít chân tóc, khiến cho sợi tóc mới rất khó để mọc lên. Thứ hai, dễ gây hói. Lực nhổ những sợi tóc sâu, tóc ngứa cùng lúc sẽ khiến nang tóc, mạch máu và dây thần kinh xung quanh sợi tóc đó bị tổn thương. Khi ba thành phần này bị hư hại, sẽ làm giảm khả năng vận chuyển oxy, máu và chất dinh dưỡng đến nuôi tóc, làm tóc chậm mọc hoặc mọc ngược vào bên trong, tạo cảm giác ngứa đầu nhiều hơn. Đáng lo nhất, khi nang tóc bị phá hủy hoặc bị mất hoàn toàn do nhổ tóc sâu liên tục, làm cho tóc tại đó có nguy cơ vĩnh viễn không mọc lên được nữa, nên sẽ gây ra tình trạng hói đầu, rất mất thẩm mỹ